Và đảo này nhé, có một cái điều rất là đặc biệt, nó cũng có gọi là có một cái tầm quan trọng nào đó với Việt Nam đấy mọi người ạ. Cái dân số chỉ khoảng 10 triệu người thôi. Cái diện tích thì bằng tất cả những cái tỉnh miền Tây của Việt Nam cộng lại mọi người. Phải nói thật rằng là nếu mà quý vị khán giả lần đầu hay là kể cả là đã đặt chân đến Trung Quốc nhiều lần thì cái điều ấn tượng nhất và có thể dễ dàng nhận biết nhất thì chính là Nè, dầu nín mang chám á. Dầu nín mang chám á. Đây, ở đây thì người ta dùng cả tiếng Nga như này này. Đấy, tiếng Trung và tiếng Nga. Đây, 6.000 phòng mọi người, 6.000 phòng luôn. Không biết là ở Việt Nam của chúng ta thì có cái khách sạn nào mà có cái số lượng phòng lớn đến như vậy không? Còn đây là bức tượng Phật Bà Quan Âm hiện tại đang đứng đầu thế giới về độ cao với 108 m mọi người nhé. Nó tượng trưng cho 108 cái khổ ải của con người. Đấy. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng mọi người đến với kênh của Vương Linh Vlog. Hiện tại thì Linh đang có mặt tại thành phố Tam Á thuộc tỉnh Hải Nam của Trung Quốc. Và tỉnh Hải Nam thì chính là đảo Hải Nam mà chúng ta hay xem ở trên chương trình thời tiết đấy mọi người ạ. Linh sẽ có vài ngày ở đây. Lần này thì Linh đi theo tour du lịch và có 5 ngày 4 đêm ở tại khu vực thành phố này, cũng như là sẽ được đi ra ngoại ô để tham quan một vài những cảnh điểm. Thì Linh sẽ nhân dịp này thì Linh sẽ đi quay khám phá về ẩm thực này, về văn hóa, cũng như là thử xem là cái khu vực mình đi qua những cái thành phố này thì có điều gì ấn tượng và đặc biệt hay không để có thể chia sẻ cùng với mọi người. Bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu hành trình này. Mời quý vị sẽ di chuyển theo Linh. Phía trước là một cái con đường ở trong nội thành của thành phố Tam Á. Và phải nói thật rằng là nếu mà quý vị khán giả lần đầu hay là kể cả là đã đặt chân đến Trung Quốc nhiều lần thì cái điều ấn tượng nhất và có thể dễ dàng nhận biết nhất thì chính là con đường của họ. Con đường của họ thì lúc nào nó cũng dù là ở bất kể cái thành phố nào của Trung Quốc thôi thì mình thấy rằng là họ làm đường đều rất to, rất đẹp và quy hoạch rất là tốt luôn. Có những cái làn đường dành cho ô tô và có một cái làn riêng dành cho xe máy. Đường phố thì lúc nào cũng xanh xanh như vậy mọi người ạ, thật sự luôn đấy. Kìa, nó thật sự là mình đây, mình quay một vòng cho mọi người xem. Đường phố họ sạch lắm. Khoảng 10 năm đổ lại đây thì Trung Quốc về mấy cái vấn đề liên quan đến khoảng ô nhiễm môi trường này kia thì họ đã hạn chế rất là nhiều khi mà họ sử dụng sang những cái loại năng lượng nó sạch hơn. Ví dụ như là ở trong thành phố thì họ sẽ sử dụng xe điện này, nó giảm bớt cái sự ô nhiễm tiếng ồn ấy, mọi người có nghe thấy không? Đó, mặc dù đây là ở trong trung tâm thành phố ấy, nhưng mà cái tiếng ồn rất là ít. Đây này, ví dụ như là những cái chiếc xe mà mọi người đang nhìn thấy đây thì đều là xe điện. Đó, đều là xe điện. Mặc dù là cũng chưa phải là 100% xe điện được, nhưng mà chắc là nếu mà tính tổng của cả cái đất nước Trung Quốc về cái việc sử dụng xe điện thì chắc là cũng ít thì cũng phải hơn 50% rồi. Và nếu mà đây là những cái chiếc xe máy điện này. Đó, ở trên đường phố thì gần như là chúng ta sẽ không thể nào mà gặp xe máy mọi người nhé. Ít, cực kỳ ít luôn. Thì hiếm hoi lắm thì chúng ta mới thấy một vài những cái chiếc xe máy rồi, còn lại thì mọi người đều là đi xe điện như vậy. Cho nên là mặc dù xe cộ đi lại cũng nhiều nhưng mà gần như là cái tiếng ồn thì nó rất là ít. Đó, còn ô tô thì cũng nhiều rồi, cũng nhiều xe điện rồi. Nhất là nếu mà ở những cái thành phố lớn của Trung Quốc, ví dụ như là Bắc Kinh hay Thượng Hải ấy, thì cái lượng xe điện nó lại càng nhiều hơn. Đó. Đây là Linh đang ở trước một cái chỗ trung tâm thương mại. Trung tâm thương mại này thì nó lấy cảm hứng từ quả dứa, cho nên là cái cách thiết kế nó thì đây, nó làm như kiểu hình quả dứa luôn. Đó, và ở dưới trung tâm thương mại này thì có một cái khu phố nó bán kiểu những cái đồ mà ăn vặt ấy. Đấy, thì ở đây nhá, ngoài người Trung Quốc ấy thì sẽ dễ dàng bắt gặp những người Nga đến đây du lịch rất là nhiều. Vậy nên là họ sẽ để tiếng Nga, ở những cái cửa hàng này. Đấy, dưới dòng chữ Trung sẽ là một dòng chữ tiếng Nga. Nè, dầu nín mang chám á. Dầu nín mang chám á. 柠檬茶有，要柠檬水还是柠檬红茶绿茶？柠檬水，红茶。柠檬红茶。柠檬。给我来个柠檬红茶。Ok. Đây, ở đây thì người ta dùng cả tiếng Nga như này này. Đấy.
tiếng Trung và tiếng Nga. Rất là nhiều những du khách người Nga họ đến đây, bởi vì Nga cũng là một trong những quốc gia mà được miễn visa khi mà đến với Hải Nam. Đảo Hải Nam này miễn visa cho tận 59 quốc gia mọi người ạ. Nhưng mà tuy nhiên thì lại không có Việt Nam của chúng ta. Hiện tại đây Linh đang ở trên một con đường. Ở đây là cái khu dân cư của những người đang sinh sống tại đảo Hải Nam của Trung Quốc. Và bây giờ Linh sẽ đi dần dần vào phía trong khu dân cư này để xem là cuộc sống của những người dân địa phương ở đây thì họ như thế nào. Đây là một cái con dốc và nó sẽ đi vào cái phía bên trong cái khu dân cư này. Và Linh thấy là hầu như ở đây thì họ rất là nhiều những cái nhà chung cư ở phía bên trong kia. Còn bên ngoài này thì cũng có những cái nhà nó liên quan đến cái khu du lịch thì phải, bởi vì là có một vài những cái khách sạn. Đây cũng là cái kiểu homestay khách sạn này. Đó. Không biết là gần đây thì sẽ có cái điểm du lịch nào không, nhưng mà cái đoàn mà du lịch mà Linh đi theo ấy thì mọi người đang đến một cái trung tâm mua sắm. Còn Linh thì không muốn vào những nơi đó, mà mình muốn đi tìm hiểu cái cuộc sống của những người dân địa phương ấy. Ở đây thì mọi người cũng chủ yếu là đi xe điện. Tuy nhiên là khác với cái khu vực mà ở bên phía Quảng Tây Đông Hưng mà mình hay quay ấy, thì ở đó mọi người không phải đội mũ bảo hiểm. Nhưng mà khi mà đến Hải Nam này thì Linh thấy là ai cũng phải đội mũ bảo hiểm, kể cả khi đi những cái chiếc xe điện, xe máy điện như vậy thôi. Hôm nay thì trời mát hơn rồi cho nên là cái việc đi chơi thì nó sẽ thoải mái hơn. Đó. Đây có một cái cửa hàng ăn sáng này. Wow. Toàn là những cái kiểu chung cư, mà chung cư cũng cũ cũ mọi người. Nó kiểu như này này. Và cái nhà nào thì nó cũng làm kiểu chuồng cọp ấy. Đấy. Này thì không biết là đến lúc mà lỡ may mà cháy thì chạy đi đâu luôn. Đó, đây là một cái cửa hàng đồ uống. Ôi, cái con dốc này nó rất là dài luôn. Cứ bước lên dốc thôi từ nãy. Trên này thì chắc chủ yếu là khu dân cư thôi, chứ còn trên này thì chắc là cũng chả có gì chơi ở trên này đâu. Cuộc sống ở đây thì cũng yên bình thôi mọi người ạ. Đi trên đường ấy, đi trên những cái con đường lớn của Hải Nam ấy thì mình thấy cái mật độ dân cư thì nó cũng không phải là quá nhiều đâu. Bây giờ bên này đã là 8 giờ 41 phút mọi người ạ. 8 giờ 41 phút, chắc là mọi người cũng đi làm rồi cho nên là con đường nó cũng vắng vắng. Đây là một cái nơi để xử lý rác thải này. Đó. Có một cái là nó rất sạch mọi người ạ. Thật sự luôn đấy. Kể cả đây là mình vào một cái khu dân cư địa phương nhá, nó cũng sạch. Ở đường lớn thì nó lại càng sạch. Nãy đi lên dốc, còn bây giờ thì xuống dốc. Đấy, xuống dốc này nhìn những cái chung cư này thì rõ rệt hơn nhỉ. Cả hai bên đều là những cái chung cư. Và Hải Nam này thì cái dân số chỉ khoảng 10 triệu người thôi. Cái diện tích thì bằng tất cả những cái tỉnh miền Tây của Việt Nam cộng lại mọi người. Kinh tế của Hải Nam ấy thì nó đứng khoảng thứ 17, 18 gì đó ở trong so với những cái tỉnh thành khác của Trung Quốc. Và Hải Nam thì được tách ra từ Quảng Đông năm 1988 và trở thành một cái khu đặc khu kinh tế, một đặc khu kinh tế riêng của Trung Quốc luôn. Đảo này thì nếu mà không nói về đảo Hải Nam ấy thì đảo này chính là cái đảo lớn nhất mà Trung Quốc hiện tại đang kiểu như là đang sở hữu ấy. Đó. Và đảo này nhé, có một cái điều rất là đặc biệt, nó cũng có gọi là có một cái tầm quan trọng nào đó với Việt Nam đấy mọi người ạ. Đảo Hải Nam này nó có một cái ý nghĩa, một cái quan trọng với Việt Nam đấy, bởi vì là những cái cơn bão ấy thì thường nó phải đánh vào Hải Nam này trước, xong rồi sau đó mới sang Việt Nam, cho nên là cũng đã giảm bớt được phần nào bão vào Việt Nam rồi. Có nghĩa là cái mức độ mạnh ấy thì nó đã giảm bớt được phần nào rồi. Bây giờ thì Linh đang ở trên một cái vỉa hè, nó cũng sát với cái đường đi lại cho nên là cũng hơi bị ồn ào một chút. Nhưng mà Linh muốn cho mọi người xem là cái con đường ở đây thì nó sạch sẽ đến như thế nào đây. Mời mọi người xem này. Đó, đường phố người ta kìa, rất là sạch đúng không? Và sáng thì chắc là vừa có một cái xe gọi là phun nước ở đường đi qua cho nên là vẫn chỗ này hơi ướt một chút. Lúc nào thì cũng có những người lao công giống như kia kìa. Đó,
cứ khoảng 100-200 mét là sẽ có một cái người lao công. Họ sẽ có một chiếc xe máy, sau đó thì là có chổi này, có hót rác này, và cứ thấy rác ở đâu là người ta sẽ quét luôn ở đó, cho nên là đường phố lúc nào cũng rất là xanh sạch đẹp. Đây cũng là một trong những cái chính sách của Trung Quốc đối với những cái người già, những cái người ở địa phương ấy, nếu mà không có việc làm ấy thì chỉ cần là cứ ngày gọi là hót rác thôi, ngày chỉ việc là đi tìm rác mà quét thôi. Đó, ở trên đường đây là những cái chiếc xe đạp người ta cho thuê này, cũng là quét những cái mã QR code, sau đó thì cũng lấy xe và đi thôi này. Đây rồi, và Linh đã được đi đến cái khách sạn mà tối nay cả đoàn sẽ ở rồi. Mình rất là ngạc nhiên và rất là bất ngờ khi mà có thể nhìn thấy cái khách sạn này lần đầu tiên. Đây, trời ơi, một cái lối kiến trúc nó phải nói là rất là ấn tượng và cảm giác rất là hút mắt đối với bản thân mình. Và khách sạn này thì cũng không phải là một khách sạn mới đâu, mà nó đã xây dựng hình như là khoảng 20 năm rồi. Và số lượng phòng ở đây lên tới 6.000 phòng mọi người ạ. 6.000 phòng với lối kiến trúc như là những cái tổ ong như thế này. Đây, có tổng cộng ở đây xem nào, 1, 2, 3, 4, 5, 6 hình như là 5 tòa thôi. Có 5 tòa như vậy đây. Đó, 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5. Đó, và hôm nay thì Linh đã ở, tối nay thì Linh sẽ ở trong cái tòa này. Đó. Thưa quý vị, thì lúc nãy Linh đã nhầm là chỉ có 5 tòa nhà, nhưng mà thực ra là không phải đâu. Ở đây có tận 9 cái tòa nhà như vậy cơ. Và phải nói là cái khuôn viên của cái khu này cực kỳ rộng luôn. Nó giống một cái khu chung cư hơn mọi người ạ. Nó giống một cái khu chung cư hơn, bởi vì ở đây nào là có một cái khuôn viên rất là rộng ở giữa này. Xong rồi thì là có những khu vực như là tắm nắng, bể bơi. Và đặc biệt là mình thấy có rất là nhiều người già của Trung Quốc thì họ cũng đang ở đây. Họ ở cái khu vực khách sạn này. Thì Hải Nam này là một cái khu vực mà có cái nhiệt độ khí hậu thì nó cũng tương đương, nó cũng hao với phía Bắc Việt Nam của chúng ta. Cho nên là phía Bắc với cả miền Trung giống như là những cái khu vực kiểu là Nghệ An các thứ ấy, thì là giống như là cái thời điểm hiện tại. Cái thời điểm hiện tại bây giờ nhiệt độ ở đây đang khoảng 23 đến 25 độ. Cho nên là đó cũng là một trong những cái lý do mà tại sao người già ở đây đông thôi. Bởi vì là họ cũng là những cái người mà di cư từ những cái miền Bắc, Đông Bắc của Trung Quốc, và đến mùa đông thì họ di cư về đây, họ di chuyển về đây và sinh sống một vài tháng để tránh cái rét ở cái khu vực tỉnh thành của họ. Đó, đây, quá là rộng luôn mọi người ạ. Đây đây là mình đang đứng ở cái giữa cái khuôn viên này thôi, và bao quanh cái khu vực cái khách sạn này thì có một con sông chạy qua nữa. Tuy nhiên là đứng ở cái vị trí này thì mình sẽ không thể nhìn thấy được. Đây, 6.000 phòng mọi người, 6.000 phòng luôn. Không biết là ở Việt Nam của chúng ta thì có cái khách sạn nào mà có cái số lượng phòng lớn đến như vậy không? Thưa quý vị, là Linh đã vào đến cái căn phòng khách sạn của mình rồi. Và lúc nãy thì Linh và anh Tùng Nếm cũng như là một người anh nữa thì đã nghỉ ngơi trước, cho nên là chăn vẫn còn hơi bừa bộn. Có 3 giường, tại vì nhóm nhỏ của mình là có 3 người luôn. Và phòng này thì nó khá là cũ, bởi vì khách sạn này thì cũng cũ rồi. Tuy nhiên là với một cái mức giá tour rẻ như vậy, giá tour Hải Nam cho 5 ngày 4 đêm mà mới chỉ có hơn 4.500.000, thì thực sự là với cái căn phòng như vậy thì mình nghĩ là nó cũng hợp lý thôi, nó cũng đúng thôi. Và đây là cái quang cảnh bên ngoài này. Ở đây thì mình hôm nay chỉ được ở tầng 3 thôi, cho nên là nó sẽ không ngắm được nhiều. Còn những cô chú anh chị quý khán giả khác thì Linh thấy là cũng có nhiều người được ở trên những cái tầng cao hơn. Thưa quý vị, sau khi mà ăn trưa xong ấy thì đoàn của Linh thì đã được dẫn đến Trung tâm Phật giáo Nam Sơn. Ở trong này thì lát nữa thôi thì chúng ta sẽ nhìn thấy bức tượng Phật Bà Quan Âm cao nhất thế giới. Đó, với chiều cao là 108 m. Và đây cũng là cái bức tượng Phật mà cao thứ 4 trên thế giới. Nhưng mà nếu mà nói về là Phật Bà Quan Âm thì đây là bức tượng Phật cao nhất trên thế giới tính đến cái thời điểm hiện tại. Và đây là một cái khu vực cổng. Chúng ta sẽ đi vào cổng này và sau đó thì sẽ được di chuyển bằng xe điện thì phải. Đó, đây là cái khu vực cái quang cảnh trước đây, trước cổng đây. Hôm nay thì mặc dù là ngày thứ 2 đầu tuần thôi, tuy nhiên là cũng rất là đông những cái du khách từ khắp nơi, mọi người đổ dồn về đây. Trong đó thì có rất là nhiều những cái du khách Việt Nam và đặc biệt là những người
lớn tuổi thì họ rất là thích đi tour này, bởi vì là tour này thì sẽ được đi đến những nơi ví dụ như là tâm linh, giống như là cái nơi mà mình đang đi ở đây. Thưa quý vị, hiện tại thì Linh đã tiến vào với phía chân tòa tượng Phật Bà Quan Âm, và phải nói rằng là cái quang cảnh ở cái khu vực này thực sự là rất là đẹp luôn. Đây là cái bãi biển này, đó, một cái bãi biển rất là đẹp, và đó, đây là cái con đường, gọi là con đường, cũng có thể gọi là cây cầu để dẫn đến cái khu vực dưới chân tượng Phật Bà Quan Âm ở trong này. Đó, và sau lưng Linh đây thì chính là khu vực tượng Phật Bà Quan Âm ở bên này. Đó, hiện tại thì trời đang rất là nắng luôn, mặc dù bây giờ đang mùa đông mà ở đây có lẽ là phải gần chắc là bây giờ là 27-28 độ mọi người ạ. Trời thì lại còn nắng rất là to nữa, cho nên là Linh cũng xin phép quý vị khán giả là cho Linh đeo chiếc kính này, bởi vì là nó rất là chói mắt luôn. Đó, đây chính là tượng Phật Bà Quan Âm cao 108 m, và kể cả cái gọi là cái khu vực đài hoa sen mà dưới chân của tượng Phật Bà Quan Âm ấy, đó, thì đấy cũng đây này, chỗ này này, đó, thì đây cũng có 108 cánh hoa sen và được đúc bằng vàng và ngọc bích thì phải. Đó. Mình nghe hướng dẫn viên nói như vậy. Đấy, còn đây là bức tượng Phật Bà Quan Âm hiện tại đang đứng đầu thế giới về độ cao với 108 m mọi người nhé. Nó tượng trưng cho 108 cái khổ ải của con người. Đấy. Ở đây thì là cái khu vực mà mọi người sẽ chiêm bái này, mọi người sẽ bái lạy này, đó, cầu nguyện gì đó. Đấy. Còn bây giờ mình sẽ cho mọi người xem quang cảnh xung quanh một chút. Bãi biển này thực sự là rất là đẹp luôn, nước rất là sạch luôn đấy, xanh xanh đẹp luôn. Kia kìa, trên kia kìa, đó. Ngoài ra còn có những cái trò chơi, ví dụ như là mọi người có thể lướt cano này, đấy. Đây là cái đá xếp này thì chắc là họ nhân tạo rồi. Đấy. Đẹp quá. Lát nữa thì Linh sẽ đi vào phía bên trong kia, nhưng mà có lẽ là vào trong đấy thì không biết là có quay phim được không. Tour du lịch này là kéo dài 5 ngày 4 đêm mọi người ạ. Và đây mới là cái ngày đầu tiên mà mình có mặt tại đảo Hải Nam của Trung Quốc. Và tour này thì tour rất là rẻ thôi. Tuy nhiên là cái giờ bay thì có thể coi là không đẹp lắm, bởi vì là hôm qua mình đã phải bay đêm. Và cũng khá là mệt khi mà đi đến đây. Thưa quý vị, hương ở bên này cũng là hương miễn phí thôi. Mỗi người sẽ được 3 que hương. Mọi người sẽ chủ động và lấy 3 que hương này. Đó, mình cũng đã lấy 3 cây hương rồi. Và mình cũng sẽ đi đến đây để thắp hương. 3 nén hương này thì theo mình cũng không chắc chắn là đúng đâu, nhưng mà nó sẽ tượng trưng cho là giới định tuệ ở trong đạo Phật. Và mọi người ạ, tượng Phật Bà Quan Âm này là có 3 mặt mọi người nhé. Tượng trưng cho một mặt thì hướng vào đất liền này, còn có 2 mặt thì hướng ra, mỗi bên là hướng ra một phía biển ấy, đó. Và tượng trưng cho là từ bi, bình an và trí tuệ. Bây giờ thì Linh sẽ đi vào bên phía trong tượng Phật và có thể là leo lên trên kia. Đó, mình thấy cũng rất là nhiều người đang ở trên đó. Thưa quý vị, là Linh vừa vào phía bên trong của tòa tháp tượng Phật Bà Quan Âm này. Và bên trong thì họ cũng có những cái bức tượng khác để chúng ta có thể chiêm bái. Thưa quý vị, là ở bên ngoài này thì cả một cái quảng trường như vậy thì còn rất là nhiều những cái để chúng ta có thể khám phá. Tuy nhiên là Linh sẽ không thể nào mà vào hết từng cái cửa hàng được. Nhìn chung thì ở đây sẽ bán những cái đồ liên quan đến đồ uống là nhiều, và những cái chiếc vòng này, đó, những cái chiếc vòng đấy, người ta treo khắp nơi luôn. Bây giờ thì Linh đã được di chuyển đến khu vực ngôi chùa này. Ở đây thì sẽ có 33 gọi là hóa thân của Quan Thế Âm Bồ Tát. Khi mà vào những cái khu vực chùa chiền tâm linh như vậy thì mình sẽ không được quay phim đâu khi vào trong nhà ấy, cho nên là Linh cũng chỉ có thể là quay ở bên ngoài như vậy để cho quý vị khán giả gọi là xem, tham khảo thôi. Quý vị thân mến, Linh vừa được di chuyển đến cái khu vực là
chùa Nam Sơn, ở đây gọi là chùa Nam Sơn. Và xung quanh này thì trồng rất là nhiều những cái cây dừa này. Đó, đây, bên này rất là nhiều cây dừa và những cái bức tượng hình con voi. Đấy, có một cái điểm đặc biệt đó là những cái chú voi này thì, đây, mọi người xem nhé. Những cái chú voi này thì đều quay đầu về hướng chùa, có nghĩa là giống như kiểu là quay đầu về hướng Phật ấy. Đó, đấy, tất cả những cái con voi ở đây đều như vậy luôn. Đây là những cái, chắc là những cái khu vực để mà trưng bày bán hàng gì đó. Wow, wow, đẹp quá. Ở đây thì chúng ta cũng có thể nhìn từ xa tượng Phật Bà Quan Âm 108 m từ phía xa xa kìa. Đó. Wow, trên kia còn thấy máy bay nữa. Khu vực này có vẻ như là gần sân bay thì phải, cho nên là cũng rất là nhiều những chiếc máy bay bay qua từ nãy giờ luôn. Đó, bãi biển đẹp quá. Thưa quý vị, thì bây giờ Linh đã đi xuống gần với khu vực cái mỏm đá ở bên dưới sát với bờ biển này. Đấy, cũng có một vài người chịu khó bước và mọi người đã đến cái khu vực này để check in chụp hình. Mọi người nghe thấy tiếng sóng vỗ không? Wow, đẹp quá. Đấy, Linh cũng đi một vài ngôi chùa ở phía Bắc rồi, và những cái ngôi chùa sát biển như này thì Linh thấy có một cái ngôi chùa ở Vân Đồn ấy, rất là đẹp. Tự dưng lại quên tên mất rồi. Anh ơi, chùa Vân Đồn tên gì nhỉ? Chùa Vân Đồn ấy. Chùa hôm nọ mình đi chùa Vân Đồn ấy. Chùa Cái Bầu. Đó, thì khi mà đến đây thì mình lại nhớ về chùa Cái Bầu ở Vân Đồn. Ở Vân Đồn thì cái ngôi chùa đó cũng là một cái ngôi chùa mà mình phải nói rằng là có cái gọi là cái phong cảnh ấy, đó, cái phong thủy ấy rất là đẹp luôn. Đấy, không biết là quý vị khán giả đã ai đến với khu vực chùa Cái Bầu ở Quảng Ninh, Vân Đồn chưa? Đây rồi, buổi tối nay thì đoàn của Linh sẽ ăn cơm ở trong nhà hàng này. Và đây là một nơi mà sẽ bán món lẩu gà. Đây là lẩu gà Văn Xương, một món ăn cũng rất là nổi tiếng của khu vực đảo Hải Nam của Trung Quốc. Đó, mình lát nữa thì khi mà có món ăn lên thì mình có thể quay kỹ hơn cho mọi người xem. Rất là đông người luôn, và theo như mình đoán thì hầu hết là khách Việt Nam mọi người. Nhà hàng này sẽ phục vụ rất là nhiều khách Việt Nam ở đây. Tất cả những cái bàn ăn mà mọi người đang nhìn thấy đây thì đều là các cô chú đến từ Việt Nam cả. Đó. Rồi bên này còn một bàn nữa này nhà mình ơi. Bên này còn một bàn nữa này. Đây. Đây, mình sẽ ngồi luôn bàn này. Đây chính là gà Văn Xương. Còn đây là món nước lẩu của họ này. Không biết là ăn uống sẽ như nào đây. Chắc là nó cũng sẽ hơi hao giống với lẩu sữa. Lẩu gà nước dừa. Chúng ta có thể tự pha chế cái nước chấm ở cái khu vực bên này. Đó. Đây là mình tự pha chế nước chấm đúng không em? để xem có những cái gì này. Cái bích này cái gì giống dầu hào? Cái này giống dầu hào nhỉ. Đấy. Cái này là gì ấy? Dầu mè. Dầu mè. Đây là đó, có tỏi này. Tỏi này. Đây là củ thơm. Cái này là gì nhỉ anh nhỉ? Nó nhìn không biết là cái gì. Dầu bưởi. Ăn ở ngoài trời rất là mát luôn, thời tiết rất là mát mẻ. Bác ở trong tủ đây. Đó, bây giờ thì Linh cũng sẽ pha chế nước chấm thôi. Linh không biết là phải chế biến cái món nước chấm như nào, cho nên là thấy cái gì là cứ cho lẫn lộn vào nhau như vậy. Không biết là nó ăn khi mà chấm thì nó sẽ ra cái hương vị như thế nào nữa. Xin mời. Đấy, chào mời cô chú, mời anh chị. Đây là dê. Làm nước điệu.